Vâng, xin kính chào quý bạn và các vị. Chúng ta lại được trở lại với chương trình chứng khoán không ngắn. Vâng, và hôm nay phần 3 của mã chứng khoán PNJ. Và nếu các bạn chưa đưa mã PNJ vào trong watchlist, các bạn có thể theo dõi từ bây giờ và mở tài khoản tại Pinetree, công ty duy nhất trên thị trường có chính sách miễn phí trọn đời cho mọi giao dịch. Vâng, chào anh chuyên gia. Tại sao mã PNJ lại là mã hấp dẫn? Vâng, thì cũng như chúng ta đã chia sẻ với nhau ở trong các phần trước, lý do tôi chọn PNJ là bởi vì PNJ là một trong những doanh nghiệp hàng đầu trong ngành bán lẻ, đặc biệt là trong cái phân khúc hàng cao cấp của ngành bán lẻ. Mà như chúng ta đã biết là ngành bán lẻ là về mặt vĩ mô là một cái ngành mà có tiềm năng phát triển rất là lớn của kinh tế Việt Nam trong những năm trong tương lai. Còn đối với PNJ thì họ là một công ty có cơ bản tôi thấy là tốt, thị phần cao, thì các chỉ số tài chính của họ vẫn có thể nói là duy trì được những mức khá là tốt, duy trì được cái tỷ lệ ROE khá là tốt. Thế là hôm nay tôi nghĩ là chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi thêm về các chỉ số tài chính này nhé. Vâng, anh chuyên gia, chúng ta vừa nói đến ROE, một chỉ số rất cơ bản của các báo cáo tài chính, và nếu các bạn chưa biết ROE là gì thì các bạn có thể nghiên cứu ở trên đây. Vâng, như trong phần trước các bạn đã biết thì cơ cấu doanh thu của PNJ phần lớn đều đến từ hoạt động kinh doanh các trang sức hay là vàng miếng. Trong những năm vừa qua thì PNJ đã đạt được những thành tựu nào về mảng doanh thu ạ? Như hôm trước chúng ta đã chia sẻ là trong 10 năm kể từ khi lên sàn, doanh thu của PNJ đã tăng trưởng rất là ấn tượng, đúng không ạ? Hôm nay thì chúng ta sẽ phân tích trong 4 năm trở lại đây thôi. Vừa mới khoảng tuần trước thì chúng ta đã có cái báo cáo sơ bộ của tình hình kinh doanh của PNJ trong năm 2020. Như mọi người có thể thấy ở đây, doanh thu của PNJ trong 4 năm qua vẫn tăng trưởng rất là đều. Từ năm 2017 khoảng tầm gần 11.000 tỷ thì đến năm 2019 đã đạt đến 17.000 tỷ. Và trong năm 2020 vừa qua, tuy chúng ta gặp cái tình hình Covid dẫn đến có một cái quý nó ảnh hưởng khá là nặng đến doanh thu, nhưng doanh thu ở năm 2020 vẫn duy trì tăng trưởng nhẹ so với 2019 và khoảng 3%. Nhìn chung trong quá trình 4 năm qua thì tăng trưởng doanh thu của PNJ khá là tốt, tầm 15 cho đến 30%, và nếu mà đem so với trung bình 5 năm qua của ngành bán lẻ là khoảng tầm 9% thì đây là một mức tăng trưởng khá là ấn tượng. Vâng, theo tôi nghĩ đây là một tín hiệu đáng mừng, không chỉ đáng mừng cho nền kinh tế, đáng mừng cho PNJ mà đáng mừng cho các bạn thanh niên FA nữa. Chỉ số doanh thu của một công ty trang sức vàng bạc đá quý mà tăng nghĩa là tỷ lệ các bạn kết đôi cũng nhiều hơn. Xin chúc mừng các bạn. Tuy nhiên thực tế thì có bao nhiêu bạn đã kết đôi? Chúng ta hãy cùng xem trong bảng doanh thu của PNJ bao nhiêu đến từ vàng trang sức và bao nhiêu đến từ mảng khác. Xin mời anh chuyên gia. Vâng, thế chắc chúng ta sẽ cùng nhau phân tích cơ cấu chi tiết của doanh thu của PNJ nhé. Như mọi người có thể nhìn thấy ở đây, doanh thu của PNJ đến từ 3 mảng chính, đó là mảng trang sức, mảng vàng miếng và trang sức bạc. Trang sức vàng là cái mảng mà chiếm tỷ trọng lớn nhất trong doanh thu của họ, khoảng 80% tỷ trọng đến từ trang sức vàng. Mảng doanh thu thứ hai là đến từ vàng miếng, chiếm khoảng tầm 20%, còn lại là trang sức bạc và những loại dịch vụ khác. Tuy nhiên, ngoài cái doanh thu thì lợi nhuận gộp cũng là một cái rất là quan trọng. Thì mọi người có thể thấy trong bảng thứ hai này, cái mảng vàng miếng tuy đóng góp đến 20% trong doanh thu nhưng mà lại chỉ đóng góp vào khoảng từ 2 cho đến 3% về cái lợi nhuận gộp thôi. Do cái chi phí vốn, chi phí giá thành của vàng miếng ấy nó rất là cao và biên lợi nhuận của mảng này rất là mỏng, nó chỉ đâu khoảng tầm 1-2% thôi. Ngược lại, cái mảng trang sức vàng ấy có biên lợi nhuận rất là cao, trung bình nó phải khoảng tầm 30%, dẫn đến việc là tuy họ chỉ chiếm khoảng 70% trong tổng doanh thu nhưng mà đóng góp đến khoảng 90% trong lợi nhuận gộp. Và đặc biệt đây là một thế mạnh của PNJ khi họ chiếm khoảng tầm 30-35% thị phần mảng bán lẻ này. Tôi đánh giá rất là cao cái doanh thu đến từ cái mảng vàng trang sức, bởi vì giá trị gia tăng trong cái việc mà họ gia công thành phẩm ấy, đóng góp rất là cao vào trong cái biên lợi nhuận của họ. Vâng, như chia sẻ của chuyên gia của chúng ta, biên lợi nhuận gộp của PNJ là gì và nó có quan trọng không? Đối với PNJ, họ có biên lợi nhuận gộp khá là cao, duy trì ở khoảng tầm 20% trong suốt 3 năm qua, và đặc biệt là kể cả trong năm 2020 ấy, khi mà có một số rất là biến động rất là lớn về giá vàng, thế nhưng mà biên lợi nhuận gộp của họ vẫn được duy trì ở mức khá là tốt là 19,6%. Vâng, 19,6%, trong khi đó thì các đối thủ của PNJ đang ở con số nào ạ? Là thấp hơn mức đấy khá là nhiều. Vâng, chỉ số khác ấn tượng của PNJ, một trong những lý do mà anh chuyên gia đã chọn mã PNJ giới thiệu cho chúng ta ngày hôm nay. Vâng, một bát phở bán 40.000, nếu như chi phí sản xuất hết 30.000 thì lợi nhuận gộp của chúng ta là 10.000. Vậy sau lợi nhuận gộp thì lợi nhuận sau thuế của công ty phát triển như thế nào? Đúng là ngoài chi phí của giá vốn hàng bán ra thì công ty còn có rất là nhiều chi phí khác. Đối với PNJ, tỷ lệ lợi nhuận sau thuế của họ rơi vào khoảng tầm 6-7%, mức khá là ổn định trong mấy năm vừa qua. Tôi cũng muốn có một cái phân tích để giải thích sâu hơn về cái tỷ lệ lợi nhuận trên vốn chủ của họ ở đây. Thì mọi người có thể thấy là cái tỷ lệ ROE của họ rơi ở mức khoảng 20-30% trong vài năm qua. Thì chúng ta thấy nó có 3 cấu phần, đó là biên lợi nhuận sau thuế này, vòng quay của tài sản và tỷ lệ đòn bẩy.
ROE của họ khoảng 30% trong 2 năm trước, và trong năm 2020 thì ở mức 20%. Tuy nhiên thì chúng ta có thể đánh giá từng chỉ số một. Đầu tiên là biên lợi nhuận dòng của họ thì đã ổn định ở quanh tầm 6-7%. Còn cái thứ hai là chúng ta có thể thấy là vòng quay tài sản của họ, tức là tổng cái doanh thu trên tổng tài sản của họ là khoảng 2 lần. Và cái điểm thú vị ở đây ấy, là tài sản của P&J ấy thì đến 7-80% của họ chính là giá vốn hàng bán. Cái vòng quay tài sản của họ 2 lần này thể hiện là cái sự doanh số bán hàng của họ vẫn là khá là tốt, kể cả trong cái môi trường mà kinh tế nó khủng hoảng như năm vừa qua. Cái yếu tố thứ ba là tỷ lệ đòn bẩy, tức là tỷ lệ tổng tài sản trên vốn chủ. Thì chúng ta có thể thấy là trong năm trước tỷ lệ đòn bẩy của họ khoảng tầm 1,9 lần, thì đến năm 2020 họ đã giảm tỷ lệ này xuống khoảng 1,6 lần, do bản thân là họ chủ động giảm cái lượng nợ của họ xuống, do lượng tiền mặt và lợi nhuận giữ lại của họ tăng lên. Tôi đánh giá là trong cái môi trường mà khủng hoảng như thế này ấy, thì cái việc giảm tỷ lệ đòn bẩy thì cũng là một cái yếu tố tích cực. Vâng, vừa rồi chúng ta đã bàn về doanh thu và lợi nhuận của P&J. Tuy nhiên hiện tại không biết là cơ cấu về nguồn vốn nợ mà các khoản phải trả thì P&J đang cơ cấu như thế nào? Chúng ta sẽ ngồi xem qua cái bảng cân đối kế toán của P&J nha. Về nợ mà nói thì như vậy tôi có nói qua ấy, họ đã giảm tỷ lệ nợ của họ đi rất là nhiều. Cuối năm 2019 vào khoảng tầm 2.600 tỷ thì đến năm 2020 ấy, đã giảm xuống còn có 1.800 tỷ. Tỷ lệ nợ vay trên vốn chủ sở hữu của họ khá là thấp, hiện tại nó chỉ còn khoảng tầm 35%, và cái lượng nợ vay của họ ấy chủ yếu là phục vụ cho mục đích đầu tư vào cái tài sản ngắn hạn của họ. Đây, tài sản ngắn hạn ở đây là gì? Có phải là thức ăn không được quá hạn một ngày không ạ? Hay là vàng vàng có bao giờ hết hạn? Điều này tôi không chắc. Thì tài sản ngắn hạn ở đây ấy, là chúng tôi muốn nói đến là hàng tồn kho. Chúng ta có thể nhìn trong bảng cơ cấu tài sản của P&J ấy, thì đến 80% tài sản của họ là tài sản ngắn hạn, chủ yếu là có hàng tồn kho thôi, tức là vàng và nguyên liệu và hàng để họ bán ra cho khách hàng. Thế thì có nghĩa là những khoản vay của họ đa phần là khoản vay ngắn hạn và để bổ sung cho vốn lưu động thôi. Đặc biệt là khi mà cái môi trường mà lãi suất đang thấp như này và tỷ lệ nợ vay của họ rất là thấp thì nó thể hiện là cái dòng tiền của họ rất là tốt. Chúng ta có thể thấy là lợi nhuận giữ lại của họ trong 3 năm vừa rồi đã tăng gấp đôi này, từ 800 lên 1.600. Vâng, ở đây tôi có một thắc mắc thưa quý vị và các bạn. Tại sao là những cái hàng tồn kho lại là tài sản ngắn hạn? Thế lỡ mà một cái mặt hàng mà công ty sản xuất ra xong đó 10 năm không bán được thì như vậy không ngắn hạn không? Tôi nghĩ là câu hỏi của anh là một câu hỏi cũng rất là hay. Thế nhưng mà theo cái chuẩn mực kế toán thì thường là hàng tồn kho ấy thì sẽ được coi là một cái khoản mục ở trong tài sản ngắn hạn. Dĩ nhiên là với rất là nhiều công ty ấy thì hàng tồn kho không có nghĩa là họ có thể bán được ngay, đúng không ạ? Tuy nhiên thì cái ngành này tôi nghĩ là một ngành khá là đặc thù, bởi vì hàng tồn kho của họ đa phần là vàng bạc, tức là những cái tài sản mà có độ thanh khoản rất là cao. Với những công ty khác, tôi nghĩ là nếu tỷ lệ hàng tồn kho mà chiếm đến 7-80% tổng tài sản thì chúng ta phải đặt một câu hỏi là vậy thì liệu khả năng bán hàng của công ty này nó là như thế nào? Thế nhưng mà với một công ty mà hàng tồn kho của họ đa phần chỉ là vàng ấy thì tôi nghĩ là chúng ta không phải lo lắng quá nhiều. Cái việc vàng chuyển ra tiền là rất là dễ. Và ấy, như chúng ta đã nói ở phần trước ấy, vòng quay tài sản của họ là khoảng 2 lần. Chúng ta có thể nhìn thấy ở đây ấy, là tôi có phân tích số ngày hàng tồn kho của họ. Tính trung bình nó rơi vào khoảng tầm 176 ngày. Tức là cứ mỗi năm họ bán hết hàng tồn kho, anh có thể hiểu là 2 lần. Tức là vòng quay tài sản của họ rất là nhanh, doanh thu của họ vẫn là tốt. Vâng, như những thông số vừa rồi chúng ta có thì cái lượng lưu chuyển mặt hàng tồn kho của công ty thường mất khoảng một nửa năm. Tức là trung bình cứ nửa năm họ sẽ bán hết hàng tồn kho. Chúng ta có thể biết được rằng là cái ngành sản xuất vàng trang sức thì phụ thuộc rất nhiều nguyên liệu đầu vào. Theo anh thì cái việc thay đổi giá liên tục có ảnh hưởng đến cái hoạt động của P&J và nó có tạo ra cái rủi ro trong tương lai không ạ? Tôi thấy thì đây cũng là một cái mà rất là nhiều người quan tâm. Mọi người cũng biết là trong năm vừa rồi thì có một đợt là đầu năm ấy là giá vàng nó tăng lên rất là nhanh, bởi vì do những cái chính sách kinh tế vĩ mô ở nước ngoài, chẳng hạn như là bên Mỹ thì họ nới lỏng tiền tệ rất là mạnh, dẫn đến việc là giá vàng trên thế giới tăng vọt lên. Thực tế là tăng khoảng tầm 30% trong 8 tháng đầu năm, dẫn đến việc là chi phí giá nguyên liệu tăng rất là cao. Tuy nhiên thì tôi nghĩ là một doanh nghiệp ở trong cái ngành về kinh doanh vàng này đã nhiều năm rồi thì họ cũng đã có rất là nhiều kinh nghiệm để họ có thể điều chỉnh cái giá vốn của họ và phòng vệ cho những cái rủi ro thị trường đó. Vâng, đi sâu hơn vào trong các báo cáo tài chính thì phần mục mà ai cũng quan tâm là dòng tiền của công ty như thế nào và thực tế thì công ty trả cổ tức ra sao. Đấy, theo anh, P&J về mặt dòng tiền và cổ tức thì có gì đáng chú ý? Vâng, thì hôm nay chúng ta đã đi qua báo cáo kết quả kinh doanh, bảng cân đối kế toán, thì bây giờ chúng ta cũng sẽ xem qua về báo cáo dòng tiền của bên P&J. Thì mọi người có thể thấy ở đây là về dòng tiền trong hoạt động sản xuất kinh doanh thì năm 2020 dòng tiền của họ là dương khoảng 1.500 tỷ. Đây là một dòng tiền dương rất là ấn tượng trong cái hoàn cảnh mà thị trường nó đang khó khăn như thế này. Thứ hai ở đây tôi muốn nói đến là dòng tiền về hoạt động đầu tư.
chúng ta có thể thấy là suốt trong 4 năm qua, dòng tiền của họ đầu tư âm rất là đều. Thì đầu tư này chủ yếu là phát triển về số lượng cửa hàng bán lẻ. Trên biểu đồ đây, từ năm 2016 cho đến năm 2020, số lượng cửa hàng bán lẻ của họ đã tăng từ 150 lên gần 300 cửa hàng. Kể cả trong năm ngoái thì họ đã tăng hơn 30 cửa hàng. Không chỉ là số lượng mà kể cả chất lượng của họ cũng tốt hơn. Tức là những cửa hàng mới là họ phát triển ở những cái vị trí đắc địa hơn và họ thương lượng được cái mức giá thuê nhà lại tốt hơn. Về cổ tức thì chúng ta có thể thấy là trong 3 năm vừa qua, từ năm 2017 đến năm 2019 thì họ vẫn trả cổ tức tăng trưởng đều đặn. Bởi vì thực ra doanh nghiệp này họ có cái dòng tiền khá là ok. Thì tôi nghĩ là năm 2020 mặc dù là gặp nhiều khó khăn, thế nhưng tôi nghĩ là tỷ lệ cổ tức của họ có thể sẽ vẫn duy trì. Tôi chỉ có một lời nhắn nhủ đến quý bạn và các vị mà thôi. Cưới vợ phải cưới liền tay, chớ để lâu ngày lỡ vàng lại lên. Và đừng quên đăng ký kênh, vì chúng ta sẽ có những mã thú vị tiếp theo để giới thiệu đến các bạn trong các chương trình sau. Chúng tôi hướng tới xây dựng thông tin bổ ích, tiếp cận dễ hiểu và nó luôn luôn miễn phí. Hẹn gặp lại các bạn.